Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Mỗi một nghề đều có những đặc thù riêng và mức thù lao tương xứng. Tuy nhiên, có nhiều ngành nghề tại Việt Nam dù mang đến cho bạn một nguồn thu nhập khủng, hàng trăm triệu, thậm chí tiền tỷ mỗi tháng, nhưng lại rất ít người dám làm. Bởi lẽ khi bước chân vào các ngành nghề này, bạn đã đặt mình lên cán cân sinh tử. Chỉ cần một phút lơ là, một giây sai sót trong công việc, cuộc sống của bạn sẽ có thể chấm dứt bất cứ lúc nào mà bạn không hề được báo trước. Hãy cùng Thế giới hôm nay tìm hiểu danh sách về 8 ngành nghề nguy hiểm lương cực cao tại Việt Nam nhưng không ai dám làm nhé. (8) Nghề nuôi rắn. Với nhiều người, hầu như họ sẽ bỏ chạy khi nhìn thấy rắn, bất chấp nó có độc hay không. Thế nhưng tại ngôi làng Vĩnh Sơn, Vĩnh Phúc, rắn, đặc biệt là rắn độc như hổ mang, hổ trâu, thậm chí là hổ mang chúa, đều được xem như một người bạn thương nghiệp đắt giá của người dân. Theo thống kê, có hơn 70% hộ dân tại ngôi làng này đang theo nghề nuôi rắn. Mỗi nhà là một trang trại, với số rắn lên đến 1.000, 2.000 con là chuyện bình thường. Việc đầu tư vào các trại rắn không hề khó, chi phí ăn uống và xây dựng không hề cao. Một mảnh đất khoảng 10 m² đã có thể xây hơn 300 ổ. Chi ít nhưng lại cao, người nuôi gần như bán được mọi thứ từ rắn con giống đến rắn lớn, trứng, nọc độc, thậm chí là xác rắn cũng có thể kiếm ra tiền. Trung bình mỗi tháng, họ có thể kiếm được vài trăm đến cả tỷ đồng. Nhờ đó mà người dân trở nên khá giả hơn, liên tục xây biệt phủ, mua xế xịn. Tuy nhiên, dù thu nhập khủng, nhưng ngoài làng rắn Vĩnh Sơn, không nhiều người theo đuổi mô hình nuôi rắn này. Vì chỉ cần sơ sẩy, họ sẽ đánh đổi bằng cả tính mạng của mình. Mỗi khi cho ăn, người nuôi sẽ dùng một thanh dài để gắp đĩa thức ăn bày sẵn vào chuông. Tuy nhiên, nhiều con rắn năng động sẽ sẵn sàng thoát ra và táp vào phía họ. Chỉ cần lượng độc trong một lần cắn, rắn hổ mang chúa có thể đưa được 10 người vào đoàn tụ với ông bà. (7) Nghề phế liệu. Nổi tiếng trong các làng tỷ phú ở Việt Nam, có ngôi làng ở Diễn Tháp, Nghệ An đã phất lên nhờ nghề buôn đồng nát xuyên quốc gia. Số lượng biệt phủ không đếm xuể, chưa kể người dân trong làng còn mua đất ở cả những nơi sầm uất như Hà Nội, Sài Gòn, gửi ngân hàng cả trăm tỷ đồng. Tuy nhiên đồng nát thì có gì là nguy hiểm? Thực chất, phế liệu không chỉ là thiết bị, linh kiện máy móc cũ, mà họ còn bán cả phế liệu là bom nữa, mặt hàng thu gom nguy hiểm nhất trong nghề. Theo giá thị trường, 1 ký vỏ bom có thể bán được ít nhất là 500.000 đồng, trong khi một trái bom có thể lên đến vài chục, thậm chí là vài trăm ký. Do đó mà nhiều người đã đổ xô đi tìm bom mìn để bán. Tuy nhiên, đây lại là con dao hai lưỡi, bởi không ít lần báo chí đã đưa tin về những vụ nổ kinh hoàng do cưa bom. Những người tham gia không tử vong thì cũng thương vong nặng phải cấp cứu. Trước đây tại làng Tân Hiệp, hay còn gọi là làng cưa bom ở Quảng Trị, người dân chủ yếu sống bằng việc gỡ bom bán kiếm thu nhập. Tuy nhiên hiện tại chỉ còn vài người theo nghề. Không chỉ bom, đôi khi những bình ga mini cũng có những mối họa không ngờ. Hàng ngàn bình ga mini đã phát nổ tại một bãi phế liệu ở Long Thành, Đồng Nai, khiến người dân xung quanh hoảng hồn chạy tán loạn và mất rất nhiều giờ để xử lý hoàn toàn vụ cháy do vụ nổ gây ra. (6) Thợ mỏ. Theo số liệu từ Công đoàn Than khoáng sản Việt Nam, thu nhập mỗi năm của những thợ mỏ dưới hầm sâu có thể đạt đến con số ít nhất từ 300 đến 500 triệu đồng. Thế nhưng đây không phải là công việc mà nhiều người theo đuổi, bởi lẽ môi trường làm việc dưới hầm than rất cực nhọc và tiềm ẩn rất nhiều mối nguy. Có rất nhiều tai nạn thương tâm đã xảy ra trong quá trình đào mỏ. Lý do thì vô vàn, như đất đá trên trần rơi trúng người, buộc túi nước hầm lò nhưng công nhân không kịp thoát. Hay những tai nạn thương tâm hơn như lở than, sập hầm khiến hàng chục người thương vong, thậm chí là bị chôn vùi dưới đất sâu. Không chỉ vậy, làm việc trong môi trường bụi than dày đặc, đen kín người, dễ khiến những người thợ mỏ mắc phải căn bệnh bụi phổi, làm suy giảm chức năng phổi và xơ phổi về sau này. 5. Bác sĩ. Bác sĩ là một trong những nghề được nhiều người ca tụng và yêu quý, bởi là những người chăm lo sức khỏe của chúng ta. Tuy nhiên nghề bác sĩ cũng không an nhàn, mà đôi khi lại rất nguy hiểm. Người ta thường bảo, lấy vợ gả chồng thì nên tránh bác sĩ, bởi lịch làm việc của họ rất dày đặc. Họ thường xuyên phải thay nhau túc trực ở bệnh viện.
Đã có nhiều trường hợp các bác sĩ làm việc quá độ mà dẫn đến thể trạng suy kiệt, đột quỵ. Hãy nhìn lại khoảng thời gian khi Covid vừa ập đến, bác sĩ là những người không màng sức khỏe, chăm sóc trực tiếp những bệnh nhân. Trong khi chúng ta thì cố gắng tránh càng xa càng tốt, bởi nếu dính bệnh, cuộc sống sẽ rất mong manh. Không chỉ Covid mà trên đường nghề của họ, bác sĩ phải luôn đối mặt với nhiều nguy cơ lây nhiễm mà chưa có thuốc điều trị. Không những vậy, trong những tình huống bệnh nhân cấp cứu, không ít các trường hợp người nhà bệnh nhân tác động vật lý lên các y bác sĩ. Báo chí từng đưa tin, việc người nhà một bệnh nhân đã sát hại một bác sĩ ngay tại bệnh viện vì cho rằng họ không hết sức cứu chữa bệnh nhân. Người vừa được đưa vào với tình trạng không có mạch tượng, ngừng tuần hoàn và đang hấp hối. 4. Nghề đi biển. Mỗi khi ngư dân lên tàu ra biển đánh bắt, người thân của họ luôn mang trong mình cảm giác bất an, bởi cái nghề đi biển chẳng bao giờ dễ dàng. Mỗi chuyến đi của dân biển được ví như một hành trình sinh tử, không biết chuyện gì sẽ xảy ra, mọi thứ cứ phó thác cho trời, bởi có nhiều thuyền dù đã an toàn về gần đến cảng, vẫn có thể bị sóng đánh làm cho tan tác như thường. Đó là chưa kể, sự căng thẳng khu vực biên giới biển luôn là nỗi ám ảnh của nhiều người. Dù đang trên vùng biển của mình, thế nhưng không ít ngư dân và tàu bè vẫn bị kiểm ngư nước bạn bắt giữ vì cho rằng họ đang lấn chiếm vùng biển của nước khác. Đó là chưa kể đến sự xuất hiện của những chiến thuyền từ bên phía Trung Quốc. Vừa qua, một ngư dân từ biển trở về với tình trạng tả tơi, đã lên tiếng khi bị một nhóm người mặc áo kiểm ngư Trung Quốc tấn công. Trong khi đang trú bão tại một khu vực quần đảo Hoàng Sa, ông bị ép buộc cắt phá ngư cụ hàng trăm triệu đồng, thậm chí là cướp hết số hải sản trên thuyền. Hẳn nhiều người còn nhớ đến vụ việc giàn khoan 981 của Trung Quốc, được đặt trong vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam vào năm 2014, đã ngang nhiên lấn chiếm phần biển của mình. Nhưng chiến hạm Trung Quốc còn có động thái tấn công cả những ngư dân của đảo Lý Sơn đang đánh bắt gần đó, khiến cảnh ngư Việt Nam nhiều lần lên tiếng và có hành động đáp trả để bảo vệ ngư dân. 3. Hiệp sĩ. Hiệp sĩ đường phố là hội nhóm nổi lên gần đây. Họ thường góp công trong việc truy bắt tội phạm. Một trong những cái tên nổi danh có lẽ phải nhắc đến là Nguyễn Xin, người tham gia rất nhiều hoạt động săn bắt cướp tại Sài Gòn. Anh là hiệp sĩ từng được vinh danh trong chương trình Gương sáng thành phố và là người có ảnh hưởng đến cộng đồng mạng trong thời gian dài. Thời gian gần đây thì Phong Bụi đang là hiệp sĩ được nhiều người theo dõi. Anh đã ra tay giải cứu rất nhiều nạn nhân Việt Nam bị bán sang Campuchia vào các nhà thổ hay casino. Bên cạnh đó, anh còn là cầu nối cho những nhà hảo tâm tìm đến những mảnh đời khó khăn, gieo duyên cho người cần giúp. Dù cái danh hiệp sĩ oai hùng là thế, nhưng việc săn bắt cướp hay giải cứu người, cái nào cũng tiềm ẩn rủi ro cao. Bởi đôi khi hành hiệp trượng nghĩa, nhưng mình thì tay không tấc sắt, còn kẻ địch thì vũ khí đầy người, thì khác gì thiêu thân bay vào lửa đâu chứ. Những tranh chấp, giằng co cũng không thể nói rằng bản thân tránh khỏi việc bị thương. 2. Xây dựng. Với những người không có nhiều cơ hội để theo con đường học vấn, họ thường lựa chọn công việc tại các công trường xây dựng. Bởi mức lương của một công nhân có thể để họ có được cuộc sống không quá thiếu thốn. Tuy nhiên họ đâu biết rằng công việc này đang đặt họ lên bàn cân sinh tử. Mỗi một công trình đều có treo tấm băng rôn rất lớn đề câu an toàn là trên hết. Đây là khẩu hiệu mà bất cứ người làm xây dựng nào cũng phải nằm lòng. Vì trong cái nghề này chỉ cần có sai sót sẽ dẫn đến hậu quả rất đáng sợ và đau lòng về sau. Như vụ việc cuối năm 2022, vì xây dựng kết cấu chịu lực không đảm bảo, bức tường mới xây của nhà máy Savi Seafood đã đổ sập, khiến cho 5 người không qua khỏi. Năm 2007, trong quá trình thi công cầu Cần Thơ, do hệ thống chống đỡ công trình không đảm bảo, 2 nhịp dẫn của cầu đã đổ sập, làm hàng trăm người lao động rơi từ độ cao vài chục mét xuống đất. Phía dưới cũng đang có hơn trăm người thi công. Sự việc đã khiến 55 người công nhân xấu số tử nạn, hàng trăm người bị thương và phải mất hơn 2 tuần để kéo các nạn nhân ra ngoài. Một. Nghề xe ôm công nghệ. Xe ôm công nghệ là một nghề khá phổ biến thời gian gần đây, bởi ai ai cũng có thể làm, và những câu chuyện về một vị sinh viên khởi nghiệp với xe ôm công nghệ, một tháng thu về 3 đến 40 triệu đồng là chuyện bình thường. Tuy nhiên để đổi lại mức lương đó, họ phải đánh đổi rất nhiều thứ. Đầu tiên là sức khỏe. Đã bao giờ thấy một người tài xế truyền thống nào ngất xỉu giữa đường vì mệt hay chưa? Để kiếm số tiền hơn chục triệu,
những tài xế phải phơi mình cả ngày ngoài đường. Thậm chí đêm về hay ngày chưa có nhiều đơn, những người tài xế này vẫn dạo quanh phố phường nhằm kiếm thêm vài cuốc xe. Dù có tiền nhưng nó cũng ảnh hưởng sức khỏe không kém. Đó là chưa kể, đôi khi họ còn bị lăm le và tấn công bởi những tài xế truyền thống tại các bãi xe, khiến việc đón trả khách khó khăn hơn. Không chỉ vậy, nhiều thành phần xấu thường lăm le vào các tài xế để thực hiện hành vi trộm cướp tài sản. Nhiều người may mắn thoát chết và được người dân xung quanh hỗ trợ, nhưng có người lại xấu số hơn. Thậm chí, báo chí từng liên tục đưa tin về vụ việc một sinh viên chạy Grab đã bị sát hại, với lý do từ hung thủ là quyệt tiền xe chỉ 60.000 đồng. Không công việc nào là dễ dàng, phải trải qua mới biết cái khó, cái khổ. Bạn nghĩ sao về những cái nghề nguy hiểm này? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé! Đừng quên theo dõi kênh để cập nhật thêm nhiều thông tin thú vị khác. Xin chào và hẹn gặp lại!